Mừng Chúa yêu thương trần gian đến muôn ngàn đời. Ca lên đi chúc tùng Chúa ca uy quyền. Trần Hoàng ơi ca lên đi, Triều Thần ơi ca lên đi. Ca lên đi mọi thế nhân qua dòng thời gian. Mừng Chúa yêu thương trần gian đến muôn ngàn đời. Ca lên đi chúc tùng Chúa ca uy quyền. Trần Hoàng ơi ca lên đi, Triều Thần ơi ca lên đi. Nhân dân cha và con và thánh thần. Nguyện xin ơn sung túc Giêsu Kitô Chúa chúng ta, tình yêu của Chúa ta và hơn ta hiệp của Chúa Thánh Thần đời cùng tất cả anh chị em. Bienvenue à tous ceux qui se sont déplacés pour célébrer l'Eucharistie. Ensuite, pour me témoigner de sympathie pour mon anniversaire et des vœux. Nous allons réfléchir sur un page d'évangile, la transfiguration. Le pape François a envoyé une lettre à tous les chrétiens, il nous a envoyé une lettre au début du carême, et puis il écrivait ceci. Durant le carême, le Seigneur nous prend avec lui et nous emmène à l'école. Même si nos activités ordinaires requièrent que nous demeurions dans nos milieux de vie habituels, nous sommes invités à monter sur une haute montagne, avec Jésus, pour vivre avec le peuple de Dieu une expérience très particulière. C'est particulièrement vrai aujourd'hui que nous lisons la page où Jésus a été transfiguré devant ses disciples. Et pour nous préparer à entendre ce chant, nous reconnaissons que nous sommes bénis. Enkien junta ein nastoiloi junta de tôi cùng Thiên Chúa toàn năng và cùng anh chị em, tôi đã phạm tội nhiều trong tư tưởng. Bài đọc 1. Abraham, người cha dân Chúa, được kêu gọi. Viết sách đáng thế. Khi ấy, Chúa phán cùng Abraham rằng: ngươi hãy từ bỏ quê hương, họ hàng và nhà cửa cha ngươi mà đi đến xứ ta chỉ cho. Ta sẽ làm cho ngươi nên một dân lớn. Ta sẽ ban phúc cho ngươi, cùng làm vinh danh ngươi. Ngươi sẽ được diễm phúc. Ta sẽ ban phúc cho ai? Chúc phúc ngươi và chúc giữ cho ai? Chúc giữ ngươi. Mọi dân tộc trên mặt đất sẽ nhờ ngươi mà được diễm phúc. Abraham liền ra đi như lời Thiên Chúa phán dạy. Đó là lời Chúa. Lạy Chúa, xin tỏ lòng từ bi Chúa cho chúng con, theo như chúng con tin cậy ở nơi Ngài. Lạy Chúa, xin tỏ lòng từ bi Chúa cho chúng con, theo như chúng con tin cậy ở nơi Ngài. Lời Chúa là lời chân chính, bao việc Chúa làm đều đáng cậy tin. Chúa yêu chuộng điều công minh chính trực, địa cầu đầy ân sủng Chúa. Lạy Chúa, xin tỏ lòng từ bi Chúa cho chúng con, theo như chúng con tin cậy ở nơi Ngài. Kìa Chúa để mắt coi những kẻ kính sợ Ngài, nhìn xem những ai cậy trong ân sủng của Ngài, để cứu đỡ họ khỏi tay thần chết và nuôi dưỡng họ trong cảnh cơ hàn. Lạy Chúa, xin tỏ lòng từ bi
chúng tôi mong đợi Chúa, chính Ngài là đấng phù trợ và che chở chúng tôi. Lạy Chúa, xin tỏ lòng từ bi Chúa cho chúng con, theo như chúng con tin cậy ở nơi Ngài. Lạy Chúa, xin tỏ lòng từ bi Chúa cho chúng con, theo như chúng con tin cậy ở nơi Ngài. Thiên Chúa kêu gọi và chiếu soi chúng ta. Trích thư thứ 2 của Thánh Phaolô tông đồ gửi tín hữu Ti-mô-thêu. Con thân mến, con hãy đồng lao cộng tác với Cha vì tin mừng, nhờ quyền lực của Thiên Chúa, đấng giải thoát và kêu mời chúng ta bằng ơn thiên diệu thánh của Ngài. Không phải do công việc chúng ta làm, mà là do sự dự định và ân sủng đã ban cho chúng ta từ trước muôn đời trong Đức Giêsu Kitô. Nhưng bây giờ mới tỏ bày sự xuất hiện của Đức Giêsu Kitô, đấng cứu chuộc chúng ta, người đã dùng tin mừng tiêu diệt sự chết và chiếu soi sự sống và sự không hư nát được tỏ ràng. Đó là lời Chúa. Ơn Chúa. Từ Trong đám mây sáng ngời, có tiếng Chúa cha phán rằng: đây là con ta yêu dấu, các ngươi hãy nghe lời người. Và ở cùng anh chị em Và ở cùng Cha. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô có yêu con là Tê-ô. Lạy Chúa, vinh danh Chúa. En ce temps-là, Jésus prit avec lui Pierre, Jacques et Jean, son frère, et il les amena à l'écart sur une haute montagne. Il fut transfiguré devant eux. Son visage devint brillant comme le soleil, et ses vêtements blancs comme la lumière. Voici que leur apparurent Moïse et Élie, qui s'entretenaient avec lui. Pierre alors prit la parole et dit à Jésus: Seigneur, il est bon que nous soyons ici. Si tu le veux, je vais dresser ici 3 tentes, une pour toi, une pour Moïse et une pour Élie. Il parlait encore lorsque une nuée lumineuse les couvrit de son ombre. Et voici que de la nuée, une voix disait: Celui-ci est mon Fils bien-aimé, en qui je trouve ma joie. Écoutez-le. Quand ils entendirent cela, les disciples tombèrent face contre terre et furent saisis d'une grande crainte. Jésus s'approcha, les toucha et leur dit: Relevez-vous et soyez sans crainte. Levant les yeux, ils ne virent plus personne, sinon lui, Jésus, seul. En descendant de la montagne, Jésus leur donna cet ordre: de parler de cette vision à personne avant que le Fils de l'homme soit ressuscité d'entre les morts. Dans la lecture. Au moment où se produit l'événement de la transfiguration, il y a beaucoup de disputes entre les apôtres. Ils ont accompagné Jésus pendant plusieurs mois et ils s'imaginent que maintenant, il va instaurer le royaume de Dieu qu'il annonçait, et que ce soit un royaume un peu comme les royaumes humains, avec des ministres, des fonctionnaires, etc. Et ils se disputent entre eux sur qui va devenir le premier ministre, qui va d'être au charge dans le royaume. Mais alors, ils sont étonnés quand Jésus leur tient des propos très étranges. Par exemple, l'Évangile nous dit: Jésus commença à montrer à ses disciples qu'il lui fallait s'en aller à Jérusalem, souffrir beaucoup de la part des anciens, des grands prêtres et des scribes,
soit mis à mort et le troisième jour pour ressusciter. Les apôtres n'aiment pas beaucoup ça, que penser que Jésus va subir des supplices, va être arrêté, et que Pierre a s'exclamé, non, jamais, ça n'arrivera, on va te défendre. Et Jésus dit non, ce n'est pas selon le sang de Dieu, c'est un sang des hommes. L'amour que Jésus annonce va provoquer l'élévation. C'est alors que Jésus décide de prendre trois apôtres. On va pas souvent peut-être les plus récalcitrants. Pierre, Jacques et Jean, les deux fils de Zébédée dont la mère est approchée de Jésus pour lui dire dans ton royaume, mets mon garçon, les deux garçons à ta gauche et à ta droite. C'est un peu les premières places. Alors Jésus invite les gens, les trois apôtres, à monter sur la montagne. Et là, il va transfigurer, il va changer l'apparence. Il va apparaître dans une lumière éblouissante. Et l'Évangile qu'on vient d'entendre, il dit ça de cette façon. Son visage devint brillant comme le soleil et ses vêtements blancs comme la lumière. Et tout cela, la lumière, la nuée lumineuse, le visage qui devient resplendissant, dans la Bible, c'est un signe de la divinité. C'est un signe de la présence de Dieu. Car on perçoit Dieu comme une lumière qui est claire, une lumière qui éblouit, qu'on ne peut pas contempler directement parce qu'elle est trop éblouissante. Ce quoi je voudrais attirer votre attention, c'est sur la réaction des apôtres. Avant ça, au fond, j'insiste dessus, c'est que à ce moment-là, les trois apôtres qui sont les témoins découvrent un peu mieux ce qui est Jésus-Christ. Il n'est pas simplement un homme pur, un homme comme les autres, mais il est lié à la divinité, il est le Dieu, il est même le Fils de Dieu, comme la voix tantôt va le déclarer. Dieu, le Père, dit ceci, celui-ci est mon Fils, en qui j'ai toute ma joie, écoutez-le. Alors les apôtres, pour eux, une expérience très forte. Ils ne comprendront pas trop ce qui se produit, ils vont le comprendre plus tard, après la mort de Jésus, quand il va ressusciter, et que petit à petit, il va comprendre que c'est quelque chose de grand, que la venue du Seigneur parmi nous. Ce qui m'apparaît, ce que je retiens le plus important aujourd'hui, c'est la réaction des apôtres. Face à cette vision, les apôtres sont réconfortés. Ils ont une joie intérieure profonde. Et c'est pour eux comme le ciel. Saint-Pierre va le dire de façon très Saint-Pierre parle toujours de premier, il va le dire de façon très explicite. Je vais chercher. Alors, Saint-Pierre dit ceci. Seigneur, il est bon que nous soyons ici. Il est beau pour nous que nous soyons ici. Si tu le veux, je vais dresser ici 3 tentes, une pour toi, une pour Moïse, une pour Élie. C'est que les apôtres se sentent bien. Le Seigneur se manifeste à eux et cette manifestation les réconforte, leur donne du courage, les rend capables d'affronter les difficultés, même si à un moment donné périr, mais ils éprouvent une force intérieure plus grande. Donc, ce que je veux souligner ici, c'est qu'au fond que la rencontre est, il y a une joie, vous avez dit ce point-là, qui est une joie qui est un peu l'avant-goût du ciel. Le ciel, ce sera essentiellement la rencontre avec Dieu
va se manifester dans toute sa gloire et qui va nous pénétrer de sa force et de sa vitalité, de son courage, de sa grâce, de sa vie. Et c'est pour ça que le ciel est source de joie, sera source de joie si, durant notre vie, on a essayé vraiment d'écouter le Seigneur. Je fais une petite parenthèse en disant que c'est l'avantage de vieillir vieux, d'avancer en âge, alors qu'on n'est pas trop mal de sa santé et qu'on n'a pas trop d'occupation, mais comme je l'explique, c'est l'avantage de vieillir, c'est qu'à un moment donné, on peut penser à ce qui vient après la mort. Il y a cette idée que c'est une rencontre extraordinaire. La rencontre du Seigneur va nous chercher à rencontrer durant notre vie. On n'a pas toujours eu la facilité de le faire. On n'a pas eu toujours des expériences de joie dans la prière. C'est cette idée d'approfondir ce que cette rencontre va apporter, tout au fond, la réalisation de tout ce qu'on peut désirer et l'accomplissement de notre vie. C'est cette joie que les trois apôtres ont ressentie pour une petite part. Cette joie que certains, les grands saints, comme les mystiques comme Sainte Thérèse d'Avila, Saint Jean de la Croix, vont vivre et vont nous dire dans leur témoignage. Alors aujourd'hui, l'Église nous a invités à monter sur la haute montagne de la transfiguration. Elle nous a invités à contempler à notre tour le visage de Jésus qui rayonne de la gloire de Dieu, à découvrir la joie que cela apporte et à prendre conscience du soutien que ça nous apporte dans la vie de tous les jours. Lorsque nous prenons la peine de rencontrer le Seigneur, de le contempler, de le prier, cela nous donne du courage pour affronter les difficultés de la vie. Qu'en est-il pour chacun d'entre nous? Avons-nous à cœur de rencontrer régulièrement le Seigneur dans notre vie? Déjà, vous avez à cœur de le rencontrer en venant à la messe chaque semaine. Cette rencontre est la plus forte, la plus grande, la plus nourrissante, parce que nous avons à entendre la parole de Dieu qui nous est dite. Écoutez-le, nous a dit la voix sur la montagne. Nous pouvons prendre le pain de l'Eucharistie, communier, voler et manger, comme nous a dit le Seigneur. Et donc, une rencontre importante, qui est importante pour vous privilégier, continuer à privilégier. Et aussi, tout au long de la semaine, il est bon de trouver des moments pour penser à Dieu, à le prier. Prière, les habitudes qu'on a prises autrefois, pour les plus anciens, prière avant les repas, quelques minutes chaque jour pour prier, réciter quelques parties du chapelet, relecture de l'Évangile. Aussi, Jean-Baptiste, presque chaque jour, met des textes sur Facebook. Alors, c'est des textes que l'on peut lire et que l'on peut méditer. C'est donc, au fond, développer une familiarité avec le Seigneur, de telle sorte que l'on aime le rencontrer. Ouvrir notre cœur, notre esprit et notre cœur à la présence de Jésus qui nous accompagne sur notre vie. C'est cela la leçon, l'interpellation que la parole d'aujourd'hui nous donne. Rendons grâce à Dieu pour qu'il nous a permis de nous rencontrer ce matin, de le prier, de se donner à nous et formons de bonnes résolutions pour essayer de le rencontrer tout le long de la semaine. Vừa chiều trên và chiều tan trong mồ, tới ngày thứ ba người lại phục sinh và lên trời hiển vinh. Ngày ân thế lại xuống phán xét kẻ giữ người lành,
thân mến, chúng ta hãy cùng nhau khẩn cầu Thiên Chúa của tổ phụ Abraham là Thiên Chúa giàu lòng từ bi thương xót, chúc lành cho chúng ta. Và với tất cả niềm tin cẩn, chúng ta hãy dâng lên Ngài những lời khấn nguyện thiết tha nhất của chúng ta và xin Ngài khấn nhập tất cả những lời khấn nguyện đó. Chúa nói với Abraham, mọi dân tộc trên đất sẽ nhờ ngươi mà được chúc phúc. Chúng ta cầu nguyện cho mọi thành phần hội thánh luôn gắn bó mật thiết với Đức Kitô tử nạn và phục sinh, hầu trở nên dấu chỉ tình thương và phúc lành của Thiên Chúa cho thế giới. Chúng ta cùng cầu xin Chúa. Xin Chúa nhắm lời chúng con. Đức Kitô đã dùng tin mừng làm sáng tỏ phúc trường sinh bất tử. Chúng ta cùng cầu nguyện cho mọi người trên thế giới chưa tin nhận Chúa có điều kiện tiếp cận và tin mừng nước trời, tin nhận Đức Kitô là đấng cứu thế, hầu được thừa hưởng sự sống đời đời. Chúng ta cùng cầu xin Chúa. Xin Chúa nhắm lời chúng con. Ông Phêrô thưa với Chúa rằng: lạy Thầy, chúng con được ở đây thì tốt lắm. Chúng ta cùng cầu nguyện cho các Kitô hữu biết tích cực sống mùa chay thánh qua việc tham dự những cử hành phụng vụ của hội thánh và đón nhận nhiều hiệu quả từ những cử hành ấy. Chúng ta cùng cầu xin Chúa. Xin Chúa nhắm lời chúng con. Tiếng Chúa Cha phán từ trời: đây là con ta yêu dấu, các ngươi hãy nghe lời người. Chúng ta cùng cầu nguyện cho mọi người trong cộng đồng chúng ta biết say mê học hỏi Thánh Kinh và nỗ lực thực thi lời Chúa để xứng đáng là con yêu dấu của Cha trên trời. Chúng ta cùng cầu xin Chúa. Xin Chúa nhắm lời chúng con. Chúng ta cùng cầu xin cho các linh hồn do Bautista Phạm Hợp mới qua đời, linh hồn do Kim Hồ Văn Trai mới qua đời, linh hồn Phêrô Nguyễn Đức Tân, linh hồn Maria Hoàng Thị Ngọc, linh hồn Sơ Teresa Consolata, linh hồn Teresa Ngô Thị Thúy, linh hồn Phêrô Cao Viết Nghĩa, linh hồn Maria Magdalena Lê Thị Quy, linh hồn Phêrô Trần Ngọc Ẩn, linh hồn Phêrô Nguyễn Quốc Hương, linh hồn Maria Nguyễn Thị Nhiên, linh hồn Phêrô Trần Phước Bình, linh hồn Teresa Đặng Thị Vượng, linh hồn Giuse Phạm Văn Hùng, linh hồn Giuse Phạm Ngọc Tiến cùng các linh hồn được hưởng phúc trong nước trời nhờ vào lòng thương xót của Chúa. Chúng ta cùng cầu xin Chúa. Xin Chúa nhắm lời chúng con. Lạy Cha, Đức Kitô con yêu dấu của Cha đã tỏ lộ vinh quang cho các môn đệ chiêm ngắm và được vững tin bước theo người trên đường thập giá. Xin cho chúng con luôn vâng nghe lời người để được giải thoát khỏi tội lỗi mà tiến bước trên đường lên thánh. Người hằng sông và hiên trị muôn đời. Ba ngôi con kính dâng lên Ngài, niềm vui cùng với muôn sầu đau, hy sinh và khó khăn trong đời, kết nhiệm cùng hy lễ ban thờ, xin dâng lòng mến chân hòa, xin dâng hồn sáng tâm tư, vang lên câu hát cung đàn, xuân đời ca chúc danh Ngài. Ba ngôi con kính dâng lên Ngài, rượu đò và bánh thơm vào đây, dâng lên thịt máu Chúa
prions, Seigneur, de purifier de nos péchés, qu'elle sanctifie le corps et l'esprit de tes fidèles pour les préparer à célébrer les fêtes pascales. Vraiment, il est juste et bon pour ta gloire et notre salut de t'offrir notre action de grâce toujours et en tout lieu, Seigneur, Père très saint, Dieu éternel et tout-puissant, par le Christ notre Seigneur. Après avoir prédit sa mort à ses disciples, il leur a manifesté sa splendeur sur la montagne sainte, en présence de Moïse et d'Élie. Ainsi, la loi et les prophètes témoignaient qu'il parviendrait par sa passion jusqu'à la gloire de la résurrection. C'est pourquoi, avec les puissances des cieux, nous pouvons te bénir sur la terre et t'adorer sans fin en chantant. Chúa là Thiên Chúa các đạo binh, trời đất này vinh quang Chúa, hoan hô Chúa trên các tầng trời, chúc tụng đấng nhân danh Chúa mà đến, hoan hô Chúa trên các tầng trời. Lạy Chúa, Chúa rất là đau thương, các mọi sự thông kỳ. Vì thế chúng ta phải xin Chúa dùng ơn quan trọng Chúa, ban qua ưu của lên Ngài, để trở nên cho chúng ta đi lần hậu được Giêsu Kitô Chúa chúng ta. Khi cứu biết một niềm Chúa tu hiền, ngồi cả lấy ngay, tạ ơn, đưa ra và trao cho các con tí mà ơi. Tất cả các câu anh nhân và tham vì này là đấng chúng ta sẽ hành động với các con. Chúng con kể phước này sau năm tôi ngồi cả đây trên phú cả ơn cao cho con đi mà tất cả các con anh nhân đã ưu vì này là trên máu thầy con dù nâng và biết cứu sẽ đưa cho các con ơn người của các con ấy là việc này là người tên. Đây là mầu nhiệm đức tin. Con quyết sống Chúa đã chết đi, con quyết sống Ngài đã sống lại. Trong vinh quang mai Ngài đã lên, đón chúng con lên trời về với Chúa Cha. Vì lòng con Chúa tin lời con Chúa chủ trên và sang nhau, chúng con sang lên Chúa. Tất cả chúng sinh và quý trên vui độ để tạ ơn Chúa, vì Chúa đã cứu cho chúng con, được chúng con không cần cho con năm và con giữ Chúa. Chúng con ca thiết hỏi xin Chúa cho chúng con khi con cần và máu Đức Kitô được quy hữu đến mọi người Chúa con cần. Lạy Chúa, xin nhớ đến hội thánh Chúa lan rộng khắp hoàn cầu để kiện toàn hội thánh trong đức mến, cùng với Đức Giáo hoàng Francisco, Đức Giám mục Chê Lan chúng con và toàn thể hàng giáo sĩ. Xin Chúa cũng nhớ đến anh chị em chúng con đang an nghỉ trong niềm hy vọng sống lại, và mọi người, đặc biệt các bậc tổ tiên, ông, bà, cha, mẹ và thân bằng quyến thuộc chúng con đã ly trần trong tình thương của Chúa.
Và chúng con cầu nguyện cất yêu hôm nay cho linh hồn Gioan Bautista Phạm Hoành mới qua đời, linh hồn Gioan Kim Hồ Văn Trai mới qua đời, linh hồn Phêrô Nguyễn Đức Tâm, linh hồn Maria Hoàng Thị Ngọc, linh hồn Saint Teresa Consolata, linh hồn Teresa Ngô Thị Thúy, linh hồn Phêrô Cao Viết Nghĩa, linh hồn Maria Magdalena Lê Thị Quy, linh hồn Phêrô Trần Ngọc Ẩn, linh hồn Phêrô Nguyễn Quốc Hướng, linh hồn Maria Nguyễn Thị Niên, linh hồn Phêrô Trần Phước Bình, linh hồn Teresa Đặng Thị Phượng, linh hồn Giuse Phạm Văn Hùng, linh hồn Giuse Phạm Ngọc Tiến, các linh hồn. Lạy Chúa, xin cho hết thảy được vào hưởng ánh sáng tôn nhân Chúa. Chúng con xin Chúa thương xót tất cả chúng con, cho chúng con được đồng hưởng sự sống đời đời cùng với Đức Trinh Nữ Maria mẹ Thiên Chúa và làm mẹ của chúng con, thánh cả Giuse bạn trăm năm Đức Trinh Nữ, các thánh tông đồ, các thánh tử đạo Việt Nam và toàn thể các thánh đã sống đẹp lòng Chúa qua mọi thời đại, và cùng với các ngài chúng con được ca ngợi và tôn vinh Chúa nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa. Tin nhường người và trong người, mà mọi danh dự và vinh quang đều quy về Chúa, là Cha toàn năng, trong sự hợp nhất của Chúa Thánh Thần đến muôn đời. Amen. Chúa cụ tế bảo tiêu tế phước nguồn giải chúng ta phát triển. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, thương Cha trị đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con, như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin chớ để chúng con xa chịu cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Lạy Chúa, Giêsu chúng ta phải vào sự vui, xin nói cứu cho những đại chúng ta, con sẽ được bình an. Nhờ Chúa, con chủ cứu cho chúng ta, sẽ ôi với con tội tội lỗi, và yêu ân hoàn toàn tội lỗi hoàn. Con xin chúng con đón lệnh, chân thì con phúc, con ngài kêu ơi, Chúa Giêsu Kitô con cứu của chúng con. Vì vương quyền, vì lực và vinh quang là của Chúa đến muôn đời. Lạy Chúa Giêsu Kitô, Chúa đã con khắc con của bạn, tại đây là việc thắng cầu khắc con, hãy gặp vì nhau và tại cho khắc con, xin đừng chấp ở chúng con, trong xin nhân của Chúa hỏi thăm Chúa, con gọi Chúa, con sẽ hỏi thăm Chúa, vì thắng và hết nhất yêu trong ý Chúa học son đỏ lên vì muôn đời. Amen. Chúa cho con ai từ cùng anh chỉ nên Và ở cùng Cha. trên thế thương. Lạy Thiên Chúa, Đấng xóa tội trần gian, xin thương xót chúng con. Lạy Thiên Chúa, đấng xóa tội trần gian, xin thương xót chúng con. Lạy Thiên Chúa, đấng xóa tội trần gian, xin ban bình an cho chúng con. Đây Thiên Chúa với đấng xóa tội tàn gian, con sao thế chủ,
Lạy Chúa, con chẳng đang Chúa đưa vào nhà con, nhưng xin Chúa phán một lời, thì linh hồn con sẽ lành mạnh. Chúa đã đến cho con người được xem thấy Chúa Cha trên trời. Chúa đã đến thăm con người, người trông gian biết con một cha. Chúa mở mắt cho con người tâm tránh thấy đâu con đường. Chúa Và bây giờ xin mời một số em của cộng đoàn đứng lên để cùng nhau hát mừng sinh nhật cha của em. Có phải em được vào đây không? Don't play the fight, he's on the video. Em này lên luôn đi. An toàn rồi hát. Bon appétit, champion. Bon appétit, champion. Bon appétit, bon appétit, bon appétit, Không có cười. Rồi mẹ. Lấy chúc mừng cha thì có gì không? Thảo kêu về. Ôm cha đi. Và xin được thế. Xin được thế. Merci. Không là sinh nhật của Lui. Sinh nhật của chị Nga cách đây 2 ngày. Xin chúc mừng sinh nhật chị Nga. Tôi 3 tháng nữa bị hát chắc
Còn 2 tháng trước cho. Cách đây 2 tuần có anh chị em nào đã bỏ quên cây viết này tại nhà thờ Saint Jerome? Nếu chị em đã quên xin vui lòng đến tôi và đưa chúng ta cùng nhau tiếp xúc với nó. Sau thánh lễ, xin anh chị em mỗi người mang ghế của mình tới bàn để chúng ta cùng nhau có thể chia sẻ bữa ăn với cha vua đất. Alo. Je remercie encore une fois beaucoup pour le témoignage. La prochaine mission, c'est le prochain objectif, c'est 80 Seigneur, ne cesse pas de répandre ta bénédiction sur tes fidèles et donne-leur de s'attacher à l'évangile de la vérité. Alors qu'ils auront la force de tendre sans relâche vers la gloire dont ils manifestent le rayonnement à ses apôtres et du parvenir humain pour leur bonheur. Amen. Chúa chúng con ra về, con ca trong cuộc đời nhân chứng. Tạ ơn Chúa chúng con về phương đến khắp nơi để đem tin mừng. Ra đi đến với người gần xa, khơi lên những tiếng lòng lời ca. Tạ ơn Chúa chúng con ra về, con ca trong cuộc đời nhân chứng. Tạ ơn Chúa chúng con nhiệt bước đến khắp nơi để đem tin mừng. Chúng con trong cậy ra tân đức mẹ Chúa Trời, xin Cha che chở bảo lời chúng con nguyện trong cơn gian nan thiếu thốn nâng đỡ đồng trên hiền vinh sáng nay. Chúng con ra khỏi mọi sự lại ra tân trái tim Đức Chúa Giêsu. Cứu xót chúng con. Lại ra tình cực trong chẳng tiền ra tân Đức Bà Maria. Cầu cho chúng con. Lại ông Thánh Giuse là bà thân sọt Đức Bà Maria trọn đời đồng trên. Cầu cho chúng con. Lại các thánh nam nữ trên nước thiên đàng. Cầu cho chúng con. Lại các thánh tử đạo nước Việt Nam. Cầu cho chúng con. Nữ phương Bắc sự bình an. Cầu cho chúng con. Nhân dân Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Đứng vào với cha đi, đứng vào với cha con.
ăn co bằng trái đất đi chào mừng. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mừng sinh nhật của cha, chúc mừng sinh nhật của cha. Tu vois Antoine? Wow, bel âge ça. Ok, con viết xong rồi giờ để mấy chim đi. Thôi, để con biết hỏi ông chia cho mấy cái tiểu. Chim biết đâu. Annabelle plastic quý. Kita sisi. Mày luôn. Đây là tôi cũng đang ở cao cái đầu luôn. Ai nói? Đây mấy đứa tới cha trên bánh kìa. Lấy nước lấy. Oh, quelle beauté pleine de majesté. Dans ton sourire, puis la gaieté. Un jour comme aujourd'hui, tu es né. Le ciel tout entier dans sa beauté. Visiblement béni ta destinée. Un amour pur, perçant l'éternité. Bon anniversaire, joyeux anniversaire. Je te souhaite bon anniversaire. Mon cœur chante avec joie pour te plaire. Bon anniversaire, joyeux anniversaire. En cette occasion de réjouissance, oublie les drames de l'existence, et puis dans la douceur du silence, pense au jour radieux de ta naissance. Tout comme à la magnificence des souvenirs de ton enfance. Bon anniversaire, joyeux anniversaire. Je te souhaite bon anniversaire.
ce monde sans pitié ni amour, où le temps passe vite comme toujours, ton Créateur se porte de ton secours. Il te protège volontiers chaque jour. Et par la puissance de son amour, tu respires la paix jour après jour. Bon anniversaire, joyeux anniversaire. Je te souhaite bon anniversaire, mon cœur chante.